Cái người bạn đấy của mình cũng rất là thích luôn đấy, thích, thế là làm quen cô bé. Thế hỏi là thế bây giờ mà sau khi mà xong việc thì về công việc tiếp theo của em sẽ là làm gì? Thế cô ấy bảo là sau khi mà xong việc thì em về em sẽ nấu cơm anh em ạ. Thì em về em sẽ nấu cơm anh em ạ. Gosh, great. Ok, hello anh em. Chào anh em một buổi sáng vui vẻ. Đấy. Hân hạnh được gặp lại tất cả các anh em ở trên kênh Linh Hải TV anh em nhé. Và anh em theo dõi cái phần ảnh nhỏ chắc chắn là anh em đã đoán được phần lớn của nội dung ngày hôm nay là gì rồi đúng không? Vâng, nội dung ngày hôm nay là về phần mâu thuẫn anh em nhé. Mâu thuẫn. Thì mâu thuẫn đấy, trong cuộc sống thì rất là nhiều sự mâu thuẫn. Và mâu thuẫn thì sau khi mà giải quyết xong thì nó sẽ động lực, nó sẽ phát triển và nó sẽ lên một tầm mới anh em ạ. Và thì khi mà anh em đi tìm hiểu một cô nào đó, điều đầu tiên mà anh em phải phát hiện ra đó là sự mâu thuẫn anh em nhé. Vâng, sự mâu thuẫn. Mình có một người bạn tên là Linh. Đấy, người bạn tên là Linh thì anh ấy kể là hôm đấy là ngày rằm anh ấy có ghé qua cái nơi mà họ đốt vàng mã. Đấy, đốt vàng mã thì thấy một cô gái cũng đỏ da thắm thịt. Nice. Đấy, nhưng mà cô ấy cứ uốn bên này, đấy, xong rồi uốn bên kia, xong rồi mãi mà không đốt được vàng mã anh em ạ. Và đấy, mặc dù là có một cái lò nhé, có một cái lò riêng để đốt vàng mã rất là kín, nó chỉ có cái khe nhỏ nhỏ để họ có thể cho vàng mã vào thôi. Đấy, tay cầm bật lửa, tay cầm vàng mã nhưng không nhóm vào lửa anh em ạ. Và không nhóm vào lửa. Thế là bạn mình cũng cứ đứng ở tầm khoảng đâu đấy là 15-20 phút gì đấy, thấy cô gái cũng không thể nhóm vào lửa. Đấy, thế là tiến tới xong rồi giúp cô ấy nhóm lửa. Đấy, giúp cô ấy nhóm lửa. Thì câu chuyện là diễn ra như thế là bình thường đúng không anh em? Bình thường thì giúp người yếu hơn là bình thường. Nhưng nó sẽ có một chi tiết khá là bất ngờ. Đấy. Thế là sau khi mà làm quen được cô bé, bản thân cái người bạn đấy của mình cũng rất là thích luôn. Đấy, thích, thế là làm quen cô bé. Thế hỏi là thế bây giờ mà sau khi mà xong việc thì về công việc tiếp theo của em sẽ là làm gì? Thế cô ấy bảo là sau khi mà xong việc thì em về em sẽ nấu cơm anh em ạ. Thì em về em sẽ nấu cơm anh em ạ. Gosh, great. Đấy là cái sự mâu thuẫn xảy ra anh em nhé. Bây giờ mà thời đại hiện đại thì anh em có thể dùng bếp từ. Đấy, không cần nhóm lửa cũng có thể nấu ăn được. Nhưng biết đâu được một ngày nào đó mình lại như Iran thì sao anh em? Lại như Ukraine thì sao? Đấy anh em nhé. Lúc bây giờ thì anh em không có lửa thì anh em nấu cơm kiểu gì? Hay là ngồi cầu Chúa ấy. Cầu Chúa là bây giờ gạo nó sẽ biến thành cơm. Đấy, bằng một phép màu thần kỳ ở đấy, gạo đấy, tự nhiên nó biến thành cơm. Đấy, hay là cúng dường cho một cái ông thần nào đấy. Đấy. Hy vọng rằng là đây bát gạo này đấy, trong vòng tầm khoảng một thời gian ngắn thôi, nó tự dưng nó biến thành cơm anh em ạ. Tự dưng nó biến thành cơm anh em ạ. Cho năm nay hơn 70 tuổi mà chưa gặp cái trường hợp nào mà... Vâng.
Đấy, phép màu xảy ra anh em nhé. Vâng, đấy. Thì mình muốn nói anh em là gì? Là anh em phải thật tỉnh táo, đấy, đừng để trái tim nó điều khiển bộ não. Luôn luôn phải để ý xem những cái sự mâu thuẫn anh em nhé. Thì cái này ở những đại học lớn họ nghiên cứu rồi anh em. Đại học lớn họ nghiên cứu, ví dụ như là rất là nổi tiếng, thì sẽ có một cái sơ đồ gọi là sơ đồ hành vi. Đấy, sơ đồ hành vi. Thì những cái gì họ nghĩ là một này, đấy, nghĩ. Thứ hai là thứ mà họ nói ra, đấy, nó sẽ có một khoảng cách anh em nhé. Đấy, khoảng cách. Mình nói ở đây là ví dụ mà những người mà đã trưởng thành, đấy, trưởng thành chốt là một cái độ tuổi là tầm khoảng 25 tuổi trở lên là đã phát triển bình thường về suy nghĩ. Đấy, 25 tuổi là mốc cho cả nam lẫn nữ. Nam thì có thể phát triển muộn hơn, tầm khoảng 30 gì đấy. Đấy. Thì cái sơ đồ đấy nó có 4 yếu tố. 4 yếu tố. Thứ nhất là cái mà họ nghĩ nhé. Thứ hai là cái mà họ nói ra. Thứ ba là cái mà họ làm. Thứ tư đấy, cái chốt là cái mà họ không làm. Thì 4 cái đấy nó sẽ đứng ở 4 góc. Đấy, 4 góc của hình thoi. Nó có sự độ lệch nhau. Đấy, lệch nhau. Đấy, thì những cái mà họ đang nghĩ trong đầu nhé, và những cái mà họ nói ra sau một quá trình phát triển tâm sinh lý, họ rất là nghĩ rất kỹ, thì họ sẽ khác nhau anh em. Khác nhau ấy. Đấy. Phụ nữ thì có thể nó ngắn hơn, nhưng mà nam giới là sẽ khác nhau. Tiếp theo là cái mà họ làm anh em nhé. Anh em có bao giờ mà anh em cầm dao, anh em gọt vào tay giống như kiểu na cha chứ anh em? Hiếm có đúng không? Có nhưng mà nhiều ít anh em. Nhiều ít. Anh em là người tự chủ được hành vi của mình thì liệu anh em có làm như thế không? Hiếm đúng không? Thật sự hiếm. 1/1 tỷ anh em. Thứ hai là đấy, là cái mà họ không làm anh em. Vâng. Thì cái về phần hành động như này nhá, thì con người không ai muốn mình bị tiêu diệt cả anh em. Đấy là bản năng sinh tồn đấy. Hôm nay sống, ngày mai vẫn muốn sống tiếp. Đấy là bản năng sinh tồn. Và cái sơ đồ hành vi này nhá, mình áp dụng cho bản thân mình và kiểm tra với những mọi người xung quanh, nó đúng chính xác anh em ạ. Và cho nên trong cuộc sống nhất là khi đi tìm hiểu bạn đời, đấy, tìm hiểu người chung phà với mình, thì anh em đặc biệt phải tỉnh táo, phát hiện ra những sự mâu thuẫn anh em nhé. Thật sự luôn. Và khi một cô gái mà họ thể hiện ra cái sự mâu thuẫn đấy, thì anh em phải đặt một dấu hỏi cực kỳ to. Một dấu hỏi cực kỳ to xem là như nào. Đấy. Khi mà họ phát hiện ra cái sự mâu thuẫn như vậy nhé anh em nhé, thì khả năng họ thành thật và tương lai sẽ vỡ trận đối với anh em nó là điều bình thường anh em ạ. Thật sự luôn. Tỷ lệ rất là cao, trên 70% là sẽ vỡ trận. Vì những gì mà họ nói và những gì họ làm nó không đồng nhất với nhau. Đấy. Độ chân thật không có, mà một khi đã đến với nhau mà không chân thật rồi ấy, thì vỡ trận là bình thường anh em. Vỡ trận là bình thường. Đấy. Đấy, mong rằng là anh em sẽ thật sự tỉnh táo, phát hiện ra sự mâu thuẫn anh em nhé. Đấy, nhiều ông thì lúc mà mới đến đúng không? Mới đến thì đấy, phát hiện lúc mà mới đến thì tìm hiểu thấy lung linh, lộng lẫy, nó ngọt ngào đúng không anh em? Nhưng mà đến khi mà anh em rước về rồi nhá, nó sẽ lộ nguyên hình bản chất ra. Lộ nguyên hình bản chất ra. Để mà phát hiện được cái sự mâu thuẫn này nhá, thì anh em phải cần một công cụ cực kỳ hay. Một công cụ cực kỳ hay. Để biết được công cụ cực kỳ hay đấy nhá, thì anh em phải nhấn mạnh con chuột trái vào nút đăng ký kênh. Đấy. Đấy, để mà anh em có thể nhận được những video hay và mới nhất từ kênh. Mình sẽ hẹn anh em cái công cụ hay tuyệt vời đấy để có thể phát hiện ra yêu quái trong những video tiếp theo anh em nhé. Đấy. Một ngày đẹp trời như ngày hôm nay, đấy, khá là nhiều mây mát mẻ, và mình sẽ lại chia sẻ đối với lại tất cả các anh em. Chúc anh em luôn gặp được nhiều may mắn trong cuộc sống anh em ạ. Và nhớ đăng ký kênh
Linh Hải TV anh em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.